Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Hôm nay mình Khuyên chia sẻ cách làm bánh mì nướng chảo không cần nhồi bột luôn. Và nếu thích video của Vành Khuyên thì đừng quên like, đăng ký kênh để đón nhận thông báo khi Vành Khuyên chia sẻ video tiếp theo. Bánh mì khoai tây nướng mềm xốp, thơm ngon, dễ làm và mềm lắm luôn. Bánh mì nướng không cần lò. Ngon chưa? Nguyên liệu làm món này mình có khoai tây đã bào vỏ, anh chị em và các bạn cắt nhỏ nhỏ ra để mình nấu cho nhanh chín. Mình lấy nửa ký rồi chế ngập nước, nhớ đậy nắp luôn, thường là khoảng 20 phút. Mình cho 2 muỗng canh đường, 2 muỗng là 32 gram, 500 gram sữa tươi không đường. Thường là mình khuyên hay cho vô lò vi sóng, bấm khoảng 1 phút cho nó ấm lên á, để chút xíu nữa mình ủ bột cho nó dễ nở. Một gói men nổi là yeast á, chị em và các bạn cho vô luôn nè. Rồi mình quậy nhẹ, để ở đây khoảng 1 phút. Cho 2 muỗng canh dầu ăn, mỗi muỗng là 15 ml. Bột mì đa dụng all purpose flour hoặc là bột mì làm bánh mì bread flour đều được, nửa ký tức là 500 gram. Và thành phần nguyên liệu bên dưới video trong phần mô tả, mình khuyên ghi kỹ để cô bác anh chị em và các bạn mình chuẩn bị trước khi làm. 1 muỗng cà phê muối cho 7 gram nha. Sau đó mình trộn lại, chỉ trộn thôi không cần nhồi. Sau đó mình đậy kín lại bằng cái khăn ẩm, rồi kiếm cái chỗ ấm mình cho vô và để cho đến khi nở gấp đôi trong vòng khoảng 30 phút. Sau khi đủ giờ mình kiểm tra, xăm đũa mình coi khoai chín chưa, mình thấy mềm rồi nè. Mình vớt ra cho nó ráo nước nè. Ngay khi đang còn nóng, mình sẽ cho vào đây 10 gram bơ. Bơ này là bơ không có muối. Tùy theo nhà ăn mặn nhiều hay ít thì cho nửa muỗng cà phê muối. Chút xí tiêu. Nếu như anh chị em và các bạn mình có cái lactim, tức là cái này nè, còn không có thì khỏi cho cũng được, khoảng nửa muỗng cà phê. Không cho cũng không sao, cho thì nó thơm thôi anh chị em và các bạn. Rồi mình sẽ nghiền cho nó nát ra, nghiền bằng cái nĩa nè. Công thức này làm Vành Khuyên học được của người hàng xóm chỉ cho Vành Khuyên làm đó, bởi vì mình ăn thấy ngon mình hỏi công thức. Sau đó mình lấy cái muỗng mình lại nghiền lại cho nó thật mịn ra. Mình cho nửa muỗng cà phê đường cho ngon. Rồi trộn đều lại luôn. Đây là phô mai, anh chị em và các bạn cho cái loại mozzarella 150g hoặc là phô mai thường cũng được, miễn là bào sợi. Và trộn chung lại, nhớ trộn cho thiệt đều, xong rồi sau đó mình sẽ chia ra làm 3, bởi vì hôm nay mình sẽ làm 3 ổ bánh mì. Và sau 30 phút bột nở lên quá chừng luôn rồi cô bác anh chị em và các bạn ơi. Nó có bong bóng như vậy nè, đó, như vậy nè là bột nở tốt. Mình khuyên múc lên để anh chị em và các bạn nhìn thấy cái bột, khi mình thấy nó nở như là tốt nè. Mình cho bột áo ra bàn hơi nhiều một chút bởi vì cái bột nó ướt. Anh chị em và các bạn nhớ áo bột nha. Và tay mình cũng có thể cho thêm một chút xíu dầu ăn cho nó không có dính. Xe nó thành cái thỏi dài để mình chia nó thành ra 3 phần. Lấy cái tay mình làm vậy nè cho nó không có dính đó. Rồi thêm bột mềm lắm á, rất là khó tạo hình, nhưng mà cái bánh như vậy nó nở xốp mới ngon. Rồi chia đều làm 3. Rắc bột nha.
Rồi mình sẽ vo cho nó tròn lại nè. Để qua một bên. Rắc bột. Vo cái này cho tròn. Nhớ rắc bột lên trên. Rồi cái còn lại cũng vậy luôn. Rồi quay lại cái đầu tiên. Mình lấy cái khay và lót cái giấy nướng bánh. Bột anh chị em và các bạn cho lên. Mình lật lại nha. Rồi lấy cái tay vàng. Cái này mình chia ra làm 3 phần nè. Sau đó cho một phần khoai tây. Rồi gói lại cẩn thận nè. Kín kín lại, coi chừng nó rớt ra ngoài. Và lấy cái tay của mình nhớ cho bột áo cho nó đừng có dính, nó dính dữ lắm á. Mình mới dàn ra nhẹ nhẹ và dàn cho nó ra mỏng ra. Chút nữa cái bánh nó nở lắm, thành thử ra anh chị em và các bạn dàn cho nó mỏng mỏng. Để cho dễ thì mình cũng có thể lấy dầu ăn thay vì bột. Nếu mình cho bột thì nhìn nó giống pizza lắm, bạn chút nữa nó trắng trắng. Mình cho dầu ăn thì nó không có dính, mình dàn mỏng mỏng, không thôi chút cái bánh phồng lên cao lắm. Tiếp tục hai cái còn lại cũng làm giống y chang vậy luôn. Nhưng mà nếu anh chị em và các bạn không có lò nướng thì mình có thể nướng trong nồi chiên không dầu. Thì mình cho vô cái khay của nồi chiên không dầu. Và khi nướng thì nhiệt độ nó sẽ thấp hơn nhiệt độ lò nướng, nó là 10 cho đến 15 độ C. Bởi vì nồi chiên không dầu là nó có cái quạt. Còn lại một bánh mình sẽ nướng trong chảo. Anh chị em và các bạn nhớ lấy cái chảo dày dày đó mình nướng nó mới giữ nhiệt được, nó dễ chín hơn. Trước khi cho thì mình phải cho một chút xíu dầu ăn để mình láng cái chảo nè. Lấy tay mình thoa luôn. Bột mình lấy lên, sau đó mình úp xuống nha. Cho cái mặt xấu nó lên trên đó. Rồi lấy tay xoa dầu luôn cho nó không có dính á. Rồi mở nó ra. Nhân. Rồi gói lại y chang lúc nãy luôn. Bột nó nở dữ lắm. Sau đó mình có thể rắc lên chút xíu mè đen với lại mè trắng cho nó thơm. Và cái bánh nướng chảo này không cần cho trứng sữa. Mấy ngón tay mình nhúng dầu, xong mình ấn vậy nè. Sau đó đậy lại và ủ khoảng 20 phút. Nhiệt độ phòng của mình bây giờ là 26 độ C. Nếu mà nóng hơn thì anh chị em và các bạn sẽ rút ngắn thời gian ủ. Sau cho chút xíu mình nhìn mình thấy nó phồng lên đó là đi nướng luôn. Mình lấy một lòng đỏ, một muỗng canh sữa tươi không đường. Rồi đánh đều lên. Mình quét trứng sữa lên, chỉ quét lớp mỏng thôi anh chị em và các bạn, đừng quét nhiều quá một chút nó bị sọc sọc á, nó xấu. Sau khi quét trứng, nếu mình thích mè thì cho thêm lên. Rồi mình sẽ đi ủ trong vòng 10 cho đến 20 phút. Và mình làm nóng lò luôn 180 độ C, 2 lửa trên lửa dưới cùng lúc. Sau khi mình nhìn thấy cái bánh nó nở phồng phồng lên vậy nè, là đi nướng luôn đó. Tầng thứ 2 tính từ dưới lên, tức là tầng thứ 3 tính từ trên xuống. 180 độ C tức là 356 độ F. Thời gian thì 20 cho đến 23 phút hoặc là 25 phút, tùy theo nhiệt độ bên trong của mỗi lò. Anh chị em và các bạn sẽ nhìn kiểm tra, khi nào thấy nó nâu vàng thì mình lấy ra nha. Cái này cho vào trong tủ lạnh để không thôi nó nở quá là chút nữa cái bánh nó cũng không có phồng nữa. Rồi mình cho lên nướng. Trước tiên anh chị em và các bạn sẽ để bếp số 5. Bếp mình có 9 số, thời gian là 5 phút. Để cho bánh không bị xẹp thì nướng lò hoặc là nướng chảo mình cũng đừng có mở nắp. Sau khi hết 5 phút thì mình sẽ để số 4 và 5 phút nữa. Và cũng nhớ là cái chảo phải dày, nếu mà chảo mỏng là nó không có giữ nhiệt được, là bánh nó sẽ dễ bị cháy mà chưa chín. Sau khi hết 5 phút mình hạ xuống số 3
và lại thêm 5 phút nữa, tức là tổng cộng nó là 15 phút á. Tổng cộng 3 lần là 15 phút rồi. Mở nắp nhanh ra nha. Và mình cũng kiểm tra, thấy bên dưới nó nâu vàng y vậy rồi, ngon luôn rồi. Đặt cái giấy nướng bánh lên và ấp lại nha. Ấp lại vậy đó, ngon quá. Cho một xíu dầu ăn, sau đó cho nguyên cái giấy nướng bánh vô luôn, xay nó một cái cho nó đều dầu, rồi đậy nắp lại và tiếp tục nướng số 4 trong vòng 5 phút. Rồi sau khi đủ 5 phút, anh chị em và các bạn nhớ mở nắp cho cái bánh không có bị đọng nước. Rồi lau cái nắp cho khô nha. Tiếp tục đậy lại. Rồi bếp đẩy số 3, thời gian 5 phút nữa, tức là tổng cộng là 25 phút. Có lò nướng thì mình cho vô bấm cái rẹt đi chơi, đủ giờ quay lại. Còn nướng chảo thì phải canh, vừa đúng giờ là phải chỉnh nhiệt liền, không thôi nó dễ bị cháy hoặc là không chín. Sau khi nướng xong, mình phải đem cái chảo ra khỏi bếp và để đây. Nắp mình hé từ từ, nếu mình mở nhanh quá là nó bị xẹp bánh, nó không có còn đẹp nữa. Mình để 2 phút rồi mình mới mở nắp. Cẩn thận. Nãy giờ mình cho vào trong tủ lạnh đó, bây giờ mình cho ra nè và nướng. Cho gia vị chờ nguội. Nếu mà thích cho nó bóng bẩy á, thì quét lên một chút bơ hoặc là dầu ăn ngay khi bánh nóng. Như vậy thì mình sẽ nhìn thấy nó đẹp hơn và mềm lắm luôn. Đừng quên quét bơ hoặc là dầu lên. Đây là cái bánh nướng chảo của mình. Wow, ngon chưa? Và chỉ với 23 phút thôi, ở 180 độ C mình đã có một cái bánh quá ngon luôn. Bánh mềm xốp lắm luôn á cô bác anh chị em và các bạn ơi. Thiệt là ngon luôn nè. Từ nay thì anh chị em và các bạn, mình không có lò nướng, vẫn có bánh mì ngon. Mình nướng bằng chảo, cũng giống như chang như là bánh nướng, cũng xốp quá chừng. Bây giờ là nó hơi nguội rồi, mình Khuyên mới lấy cái ni lông poly mình nên đậy để cho sáng mai bánh nó vẫn mềm ngon đó, chứ không thôi là nó bị khô do nó thoát hơi nước. Mình làm bánh này cho buổi sáng cuối tuần. Mình Khuyên cảm ơn cô bác anh chị em và các bạn đã xem hết video này và xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới.